Bắt đầu nhé. Dạ. Xin mời. Chúc các bạn may mắn. Chúc các bạn vui. Mời cả nhà ăn. Ôi ngon. Rồi. Như thì 2 hôm nữa thì sẽ phỏng vấn Fulbright. Thì hôm nay chúng ta sẽ trao đổi một tí về một số cái kinh nghiệm trả lời phỏng vấn Fulbright mà mình đã trải qua khoảng 3 năm trước nhanh quá. Rồi, xin chào mọi người. Hôm nay chúng ta sẽ có mình có mời đến trong buổi talk mukbang ngày hôm nay là một alumni đã từng đi Fulbright về. Hôm nay mình xin giới thiệu bạn Mai. Hello cả nhà. Rồi. Hôm nay thì chúng ta tập trung chủ yếu nói về các cái chuẩn bị và cũng như các cái tip mà trong cái quá trình mà phỏng vấn Fulbright. Thì chúng ta vừa trả lời, chúng ta sẽ vừa ăn. Ok. Rơi đũa. Xin lỗi ạ. Mọi người ơi, hôm nay chúng mình sẽ có ăn gà nhé. Gà Hàn Bánh Quốc. xèo Hàn Quốc, tteokbokki, canh kim chi. Rồi, để trước tiên bắt đầu thì mình sẽ cần giới thiệu bản thân em trước. Thì em hãy giới thiệu bản thân em bằng 5 cái keyword. Trong đó sẽ có một cái keyword là về trường em học ở Mỹ, và một cái keyword là về ngành em học ở Mỹ, còn 3 keyword còn lại thì em có thể tự chọn. Ok, 5 keyword là gì? Colombia, quan hệ quốc tế, admin nhóm A to Z. Lúc nào cũng phải quảng cáo. Không à? Không được admin. Không được. A to Z là đầy đủ là gì? Chứ đầy đủ là gì? Nhóm thạc sĩ học bổng Fulbright A to Z. Yeah. Đại loại là như vậy, bởi vì em hay gọi là A to Z. Em mang tiếng admin xấu hổ quá. Còn 2 cái nữa đúng không? New York, vì đấy là thành phố mà em ở hồi em đi Fulbright. Đấy cả một keyword nữa. keyword nữa là ham ăn. Thế nên hôm nay chúng ta mình quay video này và vừa quay vừa ăn đó. Đúng rồi đấy. đấy. Ý tưởng của Mai đó mọi người. Đúng rồi đấy, lúc nửa đêm đấy các bạn ạ. Rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ vào chủ đề chính của hôm nay là quá trình chuẩn bị và cũng như một số cái tip mà trong quá trình phỏng vấn Fulbright, học bổng Fulbright mà mình đã phải trải qua. Thì đầu tiên ấy, câu hỏi đầu tiên của anh cho em sẽ là em đã chuẩn bị như thế nào khi mà sau khi nhận được cái thư semi-finalist của Fulbright, thì từ cái quá trình, từ cái thời gian đấy đến cái quá trình phỏng vấn là bao nhiêu lâu và em đã chuẩn bị cái gì trong cái quá trình đấy? Em không nhớ là kể từ hồi mà nhận được cái thư tới lúc em phỏng vấn là kéo dài bao lâu, nhưng em chỉ nhớ là khoảng tuần đầu là em không làm gì cả. Em kiểu hơi sốc ấy. Xong rồi, nhưng mà đấy em nghĩ đấy cũng là một thời gian để mình kiểu không lập tức là chúi đầu vào để chuẩn bị, mà mình kiểu như là một thời gian để mình reflect lại, là suy ngẫm lại là cái hồi đấy mình viết essay như thế nào, mình có ý tưởng gì mình muốn, và sau đó là em đọc lại essay, 2 cái essay em viết là cái personal statement với cả study objectives, thì em đọc lại và em tìm lại những cái điểm mà mình muốn showcase lại với panelist, những cái điểm mạnh mà mình muốn showcase lại, và những cái điểm mà mình thấy là mình có viết trong essay mà chưa chắc là đã được thể hiện tốt. Thì bây giờ mình phải làm thế nào mà để khi được hỏi, bởi vì chắc chắn là panelist, em nhớ là panelist có hỏi lại về một số thứ liên quan tới 2 cái essay mình viết. Thế thì cái gì mà mình có cảm giác mình chưa thể hiện tốt thì bây giờ mình coi như là dành một thời gian để mình rewrite lại để mình thể hiện tốt hơn. Còn những cái nào mà mình thấy là mình thể hiện tốt rồi thì mình có thể đọc lại để mình nhớ xem lại cái cách thể hiện ra sao, và có thể đào sâu hơn về cái đấy, để về sau khi mà phỏng vấn thì mình xoáy lại những cái chủ đề như thế. Em cũng có nhờ bạn bè mock interview, em mock 2 lần. Thì bởi vì cũng thực ra là về mặt time constraint nữa, cho em cũng chỉ sắp xếp được 2 lần thôi. Lần 1 là với nhóm bạn của em, là 2 người không biết gì, không biết em làm cái gì cả. Em có nói em có giải thích bọn nó cũng không hiểu. Đó, thế thì đó là em nghĩ đấy cũng là một cách tốt, đấy là kiểu mình giải thích cho những người mà họ không hiểu mình làm gì, là mình muốn làm như thế nào, và nếu mà họ giải thích xong thì họ bảo Mai muốn học về cái này, muốn làm về cái này, thì coi như đấy là một thành công. Còn không hiểu thì thôi cũng không sao, mình rút kinh nghiệm. Nói chung là mỗi mock interview thực ra là cũng là chỉ để hỗ trợ mình chuẩn bị và tạo ra được một cái phản xạ khi mà được hỏi. Cho nên là có mock càng nhiều thì em nghĩ là càng tốt, nhưng mà cũng không nên nhiều quá. Em nghĩ là trên 10 lần thì hơi quá đà, nhưng mà em cũng chưa biết là có ai từng mock trên 10 lần cả. Còn lần thứ 2 thì em lại trao đổi với một người mà đồng nghiệp của em. Thì anh ấy cũng từng là Fulbright, và anh ấy cũng làm trong cái ngành em làm. Thì anh ấy rất hiểu rất rõ là em làm gì, em muốn làm gì. Cho nên vì thế mà khi mà interview thì anh ấy cũng xoáy vào hơn những cái mà em muốn làm, thì nó là kiểu vừa sâu vừa rộng ấy. Đấy thì em nghĩ là 2 cái đấy cũng hỗ trợ em cũng rất là nhiều. Nhưng mà em nghĩ là phần quan trọng nhất đấy là đọc lại essay mình viết. Có thể là
vạch ra viết kiểu vạch đầu dòng một số ý mà mình viết và mình muốn đào sâu hơn. Hoặc là nếu mà cần thì thực ra em cũng tự lên, hồi đấy chưa có AI, chưa có ChatGPT các thứ thì em cũng tự lên Google, em tra một số câu nó rất là vớ vẩn như là top 10 questions for interview. Xong rồi em copy 10 câu đấy vào, xong hơi modify lại một tí. Sau đó là em đọc, xong rồi em type lại, kiểu em viết lại những cái một số ý chính mà em muốn nêu. Sau đó em tự tập. Nhưng mà em cũng chỉ làm thế được một lần vì là tự tập một mình ấy, nó cũng chán ấy. Đúng. Nó cũng kiểu talking in front of the mirror, nó cũng chán ấy. Câu hỏi tiếp theo ấy thì lúc đầu thì anh định hỏi là em có nhờ mentor không á, thì em nói là em có trao đổi với 2 người mentor, và đặc biệt là 2 người này thì lại có cái perspective khác nhau. Một người là không có cái hiểu biết gì Fulbright, một người là có kinh nghiệm Fulbright rồi. Thì em thấy là cái tất nhiên là mình có cả hai cái perspective thì good. Nhưng mà ví dụ nếu mà một bạn nào mà không có người mà từng đi Fulbright rồi, thì em nghĩ là nếu mà mock với những cái người mà không biết gì thì có thuận lợi hơn không? Thực ra như là em bảo ấy, thực ra mock nó là để phản xạ, để tập cái phản xạ khi trả lời câu hỏi. Vì khi mà mình interview rồi ấy, nó rất là khác với viết essay, bởi vì nó rất là khác với essay, bởi vì là essay là mình hoàn toàn kiểm soát được những gì mình muốn thể hiện. Nhưng mà khi mà interview, nhất là khi mà interview với nhiều người ấy, chẳng như một panel 4-5 người, thì mình sẽ không kiểm soát được là người ta sẽ hỏi những cái gì. Cho nên thực sự là mock interview nó là một phần là, một là để practice lại, để mình thể hiện bản thân tốt hơn. Hai là và em nghĩ là quan trọng hơn cả là phản xạ trả lời câu hỏi. Cái cách mình phản ứng lại với câu hỏi như thế là thì nó thực sự nó là practice. Interview nó practice. Interview như nếu mà nghĩ một cách gọi là thoải mái ấy, không có áp lực ấy, thì interview như là kiểu như hai anh em mình nói chuyện ấy, anh hỏi em trả lời và mình có kiểu một cái sự đưa đẩy trong câu chuyện. Thế thì thường là em có một cái mẹo này, kể ra em có một mẹo này khi mà em interview ấy, thì đấy là mình không biết là người ta sẽ hỏi mình câu gì, nhưng mà khi mà mình trả lời và mình lái được về những cái mà mình quen thuộc, những cái mà mình biết là mình thể hiện tốt, hoặc là mình có thể kiểu làm người ta ngạc nhiên theo một cách tốt, thì mình sẽ xoáy vào như thế. Thì nó giống như là một cái conversation thôi. Chẳng như là anh bảo là anh thích ăn gà, thì mình nói chuyện về gà rán các thứ, xong rồi em bảo em biết cửa hàng này các thứ, tức là nó giới thiệu kiểu đấy, và mình kiểu em muốn show off là em biết rất là nhiều về gà rán Hàn Quốc, thì em sẽ kiểu bắt đầu liệt kê các cửa hàng rồi các thứ. Thì interview nó cũng như thế. Khi mình trả lời câu hỏi, mình lúc nào mình cũng phải trả lời theo hướng là xoay về cái mà mình tốt, mình thể hiện được tốt, và lúc nào mình trả lời cũng có hướng gợi mở. Thế cái câu hỏi quan trọng hơn là làm sao mình xoáy được cái topic mà mình định trả lời. Đấy, thì kể ra thì cái đấy nói thì dễ, nhưng mà làm thì cũng hơi khó. Thì em cũng không biết là em phải trả lời như thế nào về cái đấy. Thì để em xem, hồi interview thì tức là em từng học ở Mỹ, và việc mà em đăng ký Fulbright thì nó cũng, em từng học Mỹ rất là lâu, học cả cấp 3 lẫn đại học. Và việc mà em đăng ký Fulbright thì thực ra là lúc đầu mọi người cứ bảo em là không được đâu, bởi vì là họ nhìn vào hồ sơ cái họ sẽ bỏ hồ sơ của em luôn. Nhưng mà em bảo là đằng nào thì mình cũng cần đi học, mình không đăng ký Fulbright thì mình sẽ đăng ký khác. Thế thì cứ đăng ký Fulbright đi, để nó như là một kinh nghiệm đăng ký học bổng. Thì em cứ đăng ký, và tới vào phỏng vấn thì có một panelist hỏi luôn em là thế em đi học như thế rồi sao không nhường cơ hội cho người khác. Mà câu đấy đối với em là cá nhân em là nghĩ là nó hơi sỗ ấy. Mà kiểu đấy là lúc mà cả đời em chưa bao giờ nghĩ là sẽ có người hỏi em câu như thế. Cho nên đấy là một cái mà tự dưng là em phản xạ câu đấy nó hơi chậm một tí. Nhưng mà em cũng bảo là em cũng nói thẳng là em đúng là em đã đi học ở Mỹ về, em cũng học rất là nhiều năm ở Mỹ. Nhưng mà khi mà em đã được vào phòng phỏng vấn thì chứng tỏ là hồ sơ của em nó có một cái gì đấy mà mọi người kiểu look from, kiểu như ở Fulbrighter các thứ. Và sau đó là em cũng nói luôn là đấy, kinh nghiệm sống của em từng sống ở Mỹ nó sẽ hỗ trợ em trong quá trình học Fulbright như thế nào. Thì đấy là việc mà em đã lấy, bởi vì trong cái personal statement của em cũng nhắc tới cái việc là em đi học ở Mỹ. Em cũng không giấu gì cái việc đấy cả, mình cứ transparent thôi. Thế thì em lấy đúng cái điểm đấy trong cái personal statement của em, và em xoáy vào hơn là đấy, experience của em nó sẽ hỗ trợ em như thế nào, và nó có thể là sẽ là một cái lợi thế hơn một chút so với những anh chị Fulbright khác mà chưa học ở Mỹ bao giờ, hoặc là chưa đi những cái chương trình đào tạo ngắn hạn nào ở Mỹ. Thì mình cứ phải xoáy với đấy thôi. Thì nó sẽ là kiểu mình cứ cố thôi, cứ như thế thôi. Thực sự là nếu mà mình trong đầu mình bước vào và mình nghĩ là đây như là một cái câu chuyện giữa nhiều người với nhau để tìm hiểu về một người tốt hơn, thì em nghĩ là khi bước vào cái chỗ interview thì
nhẹ nhàng hơn, nó sẽ ít áp lực hơn. Nhưng mà granted là hồi hai em mình phỏng vấn thì là phỏng vấn qua Zoom, hồi đấy Covid thì cái experience ấy nó sẽ hơi khác hơn so với các anh chị hoặc là các bạn trước đây mà kiểu sau đấy là phỏng vấn trực tiếp. Nhưng mà nếu mà mình nghĩ là đây là một câu đối thoại thì nó sẽ dễ dàng hơn. Ok, nói ăn đi. May quá. Đây là chương trình vừa ăn vừa trả lời, không phải chương trình chỉ trả lời. Không, nhưng mà em mải trả lời. Cái vừa ăn đi. Rồi. Ừ. Thế bây giờ vẫn trong cái quá trình chuẩn bị nhé. Thì có những cái gì mà em nghĩ là ví dụ bây giờ mình nhìn lại thì trong cái quá trình chuẩn bị đấy thì em nghĩ cái gì có thể là sai lầm là không cần thiết trong cái quá trình chuẩn bị, về mặt cả chuẩn bị, cả về tâm lý và về các cái thực hành. Em nghĩ sai lầm của em trong phỏng vấn đấy là em nghĩ là tại vì em chỉ có 2 mock thôi cho nên thực ra là hơi ít và cái phản xạ của em nó cũng hơi chậm hơn một chút. Này đấy tùy là tình người, em cũng không nói là càng nhiều mock càng tốt. Cũng sẽ có một số cái câu mà mình bất ngờ đúng không? Ví dụ như cái câu em bảo đấy, đúng không? Cũng nhiều câu bất ngờ nhưng mà lúc đến bây giờ thì em nghĩ là cũng có thể là em có đọc lại essay em viết nhưng mà có thể là nó không, em đọc chưa kỹ thì là em bị cái câu đấy nó làm cho mình ngạc nhiên, mặc dù rõ ràng là kiểu có thể là trong đâu đấy là mình nghĩ là có thể người ta sẽ hỏi mình câu đấy, nhưng mà em nghĩ là nói là sai lầm ấy thì em nghĩ là cũng không có đâu, bởi vì thực sự là lúc mà trong quá trình mình chuẩn bị là mình đã cố hết sức rồi, cho nên là mình cũng không thể nào mà tự dằn vặt bản thân là mình không làm tốt cái này làm tốt cái kia. Đằng nào thì phỏng vấn xong ấy thì chuyện nó đã rồi, mình cũng không thể nào mình thay đổi được, thì mình cứ nghĩ là mình đã cố hết sức. Thì em nghĩ là như thế nó sẽ rất là thoải mái về mặt đầu óc rồi là suy nghĩ. Nhưng về sau giả dụ là không được thì mọi người vẫn có thể học lại với đấy và mọi người không bị trauma. Bởi vì đấy mọi người lại đăng ký lại, hoặc là mọi người đăng ký lại Fulbright, mọi người đăng ký khác học bổng khác. Cái hồi đấy có hôm nay chuẩn bị em có viết câu trả lời ra giấy, viết ra ngoài hay là chỉ cái ý chính hay là em không viết hàng câu. Em chỉ viết ý chính thôi, bởi vì là nếu mà viết hàng câu thì tự dưng em có cảm giác mình đang viết ra và mình học thuộc. Như thế nó không natural. Nhỡ đâu mà tự dưng mình đang nói xong mình quên, tự dưng mình sẽ ớ người ra, mình bắt đầu lần lại là mình đang học thuộc những cái từ gì thì nó không được. Em nghĩ là chỉ cần vạch ra ý chính thôi, là nhớ được ý chính, là về sau có nói kiểu gì thì cũng sẽ lại quay về mình ý chính đấy thôi. Ok, thế thì bây giờ mình tưởng tượng là mình đã vào phỏng vấn rồi. Thì cái hồi đấy mà em phỏng vấn ấy, thì cái không khí ban đầu khi mà vào phỏng vấn như nào, nó có giống? Anh nghĩ là nhiều bạn hay thắc mắc nhất là bởi vì là trong email các bạn được nhận ấy, thì các bạn các chị bảo là nó giống một cuộc trao đổi hay là một buổi phỏng vấn. Thì bây giờ mình rất là quan tâm xem là cái có thực sự là cái không khí nó giống một buổi trao đổi không, hay là giống một buổi phỏng vấn hơn. Thì kinh nghiệm của em hồi trước, tất nhiên là mình cũng có trải nghiệm khác với các bạn, bởi vì là các bạn ấy còn phải phỏng vấn trực tiếp, mình là phỏng vấn online. Nhưng mà thì cái cảm quan chung ban đầu như thế nào? Thì hồi lúc mà em bước vào cái phòng Zoom ấy để phỏng vấn ấy thì là chị Hạnh. Hồi đấy là chị Hạnh là một trong các cán bộ chương trình Fulbright. Cũng kiểu ô Mai ơi, em chả có gì phải lo đâu, vui lắm. Tức là bản thân em nghĩ là bản thân các anh chị trong chương trình Fulbright cũng biết là bọn kiểu sắp sửa interview nó run như cầy sấy ấy. Nhưng vào kiểu calm down, kiểu hỗ trợ các em là lighten up the mood các thứ. Thế là cho nên là kiểu khi mà nói chuyện với chị như thế lại tự dưng em thấy, lúc đấy cũng lo chứ, nhưng mà tự dưng chị nói xong em thấy đỡ lo hơn. Và khi mà em enter cái Zoom chat ấy, ai cũng cười rất là tươi, ai cũng tạo ra một cái môi trường, cái không khí rất là thoải mái. Và sau đó là hỏi những câu kiểu hello, how are you, rồi là những cái câu rất đơn giản, xong rồi mới từ nó bắt đầu vào cái câu chuyện của mình. Thì em nghĩ là thực ra là các anh chị Fulbright lúc nào cũng cố tạo ra một môi trường thoải mái để mọi người kiểu có thể kiểu phỏng vấn tốt nhất có thể. Thế nên là cũng không phải lo, em nghĩ thế. Anh nghĩ về mặt không khí thì đi phỏng vấn Fulbright thì dễ phỏng vấn xin việc. Đúng không? Về mặt không khí, ý là mọi người không có quá là kiểu chặt chém, nghĩa là cũng có chặt chém mà không phải kiểu quá đáng ấy, không phải là kiểu dồn mình vào chân tường không người có thể bảo, mà kiểu là nghĩa là họ rất là có thiện chí là muốn tìm hiểu về mình, đúng không? Đặt những cái câu hỏi rất là muốn tìm hiểu rõ về tóm lại là cái mình muốn làm là gì, rồi mục đích như thế nào, rồi cái mà thực sự mình muốn thể hiện là gì trong buổi này. Thì anh nghĩ là mặc dù là có thể có một số anh chị hỏi mấy số câu nó hơi khoai nhưng mà không có ý xấu, mà là chỉ là muốn là thử thách một tí thôi. Cho nên là em cũng nói chung là mọi người rất là nice, mọi người rất là dễ thương, nên là cũng rất là vui vẻ khi cười nói thôi, cười mầm ấy. Nhưng mà ẩn nút em thoát ra cái là bắt đầu có nước mắt kiểu rơm rớm, bởi vì là kiểu xả xì kiểu kết thúc rồi ấy. Đấy là một giải đáp cho các bạn là chuẩn bị đi phỏng vấn là không đáng sợ lắm đâu. Không sợ lắm đâu, là thực sự nó chỉ là áp lực mình tự đặt lên bản thân mình thôi. Rồi, thế bây giờ thì cái hồi mới phỏng vấn ấy,
thì cái cấu trúc, nghĩa là em theo em thì là cái cấu trúc của cái buổi phỏng vấn, của các câu hỏi phỏng vấn ấy, thì nó đi theo hướng nào, Em nghĩ là nó phân thành các cái team như nào? Em nghĩ là đầu tiên là mọi người sẽ kiểu những câu rất là đơn giản, chẳng như là tìm hiểu về bản thân, sở thích của bạn là gì, các thứ. Sau đấy thì mới bắt đầu hỏi rõ hơn về background. Sau đó là dần dần bước vào cái câu mà về chuyên ngành của mình. Xong rồi kết thúc là bạn có câu hỏi gì cho chúng tôi không, xong cười hì hì thế thôi. Tức là nó rất là nó dễ, từ xong rồi nó từ từ nó khó lên, nhưng mà khi mà nó khó lên và mình đã bắt đầu như là một câu đối thoại rồi ấy, thì mình cũng sẽ không nhận ra được là nó đang khó lên đâu, cho tới khi mà mình kết thúc xong và mình nghĩ lại thì mình mới thấy là nó có sự tăng lên về độ khó mà rất là ít, mà rất là kiểu từ từ, cho nên mình không bị quá sốc. Như là nó cũng build up dần, build up dần. Và nó sẽ có những cái câu liên quan đến động lực này, bản thân này, mục đi học này, xong rồi các cái ngành mà mình quan tâm này, cái chuyên ngành mà mình đang làm, đúng không? Xong rồi những cái khó khăn mà mình đang gặp phải. Cả là một số, ví dụ theo nhớ anh trao đổi là với cả một số Fulbrighter khác, thì tất nhiên là cũng sẽ có những câu hỏi liên quan đến về trao đổi văn hóa, vì dù sao mục đích của Fulbright người ta cũng public là đây là một cái học bổng để nâng cao hiểu biết cho cả hai sao, đúng không? Nhưng mà theo anh nhớ thì là mỗi cái bạn ấy cũng sẽ có những cái câu hỏi rất là khác nhau, đúng rồi, đúng không? Trải nghiệm khá là khác nhau. Bởi vì là em nghĩ là họ chỉ có họ sẽ có những cái câu hỏi chẳng như là một số câu sample thôi, còn việc panelist dùng hay không là việc của panelist. Mà bởi vì là nhiều khi là mình đang nói chuyện, đúng không? Mình đang trả lời câu hỏi xong tự dưng mình nói ấy, thì nó quay lại cái việc là xoay về cái chủ đề mình biết ấy. Đấy là mình đang nói một cái gì đấy, xong rồi tự dưng mình nói xong thì một panelist bảo đây là một kiểu interesting idea, thế thì hãy trao đổi thêm về cái đấy đi. Thì nó như thế. Chắc là nó sẽ rất là flexible. Nó cũng không có kiểu mỗi người là từng này câu hỏi và như thế nào như thế kia. Thế giờ quay lại trải nghiệm của em, hồi em phỏng vấn ấy, thì có cái câu hỏi nào mà kiểu khó, hoặc là mình nói cái bất ngờ rồi nhá, cái câu hỏi bất ngờ thì em nói rồi, nhưng mà mình có cái câu hỏi nào mà kiểu khó mà kiểu ban giám khảo cũng cố gắng thử thách em không? Có đấy. Thực sự ấy là 3 năm rồi, cho nên em chỉ nhớ đúng cái câu mà em kể là bất ngờ với em nhất thôi. Nhưng mà thực sự câu đấy cũng, em nghĩ trên một cái cạnh nào đấy cũng khá là challenging đối với em. Vì em không thể nào mà defend được cái việc là em từng đi học ở Mỹ, bây giờ em muốn quay lại Mỹ để học tiếp. Mà đúng là với một người mà với một cái kiểu background như em, thì thực sự là nếu mà em muốn đi học ở Mỹ thì sẽ có one way or the other thôi. Mà em lại chọn cái đường là đăng ký học bổng. Thì em cũng rất là self-conscious về cái đấy. Thì nhưng mà kiểu mình self-conscious, mà mình lúc nào mình cũng tới mức mà em nghĩ là tới mức mà mình kiểu tự lừa bản thân là sẽ không ai hỏi mình về câu đấy đâu. Như ra mọi người hỏi thì đấy vừa bất ngờ và vừa challenging, để bởi vì là mình phải trả lời như thế nào đấy là mình không quá obnoxious là I'm that good, hoặc là mình quá là kiểu gung ho là tại sao mày lại hỏi tao những câu như thế là discrimination, không phải discrimination nữa, kiểu như thế là kiểu nó không fair là thế nào đấy, rồi tại sao mày lại sử dụng kiểu personal information để hỏi tao. Thì đấy là một cái challenge là mình walk kiểu một cái thin line, đấy là mình phải assert được là mình có một cái gì đấy mà panelist đang cần, và nhưng mà đến một lúc nào đấy thì mình cũng không thể nào mình bảo là I'm better than everyone kiểu đấy. Thế thì này anh nghĩ là cũng hỗ trợ một số cái bạn mà từng đi Mỹ á, những cái bạn có trải nghiệm tương tự liên quan đến việc là đi Mỹ học, rồi cũng đã từng tham gia các chương trình trao đổi ở Mỹ á, thì các bạn cũng sẽ tự đặt câu hỏi với mình là nếu mà đã đi Mỹ rồi thì làm sao mà có bị đánh giá hoặc là bị loại không. Thì tất nhiên thì đấy, thì như theo trải nghiệm của em thì là rõ ràng là có thể sẽ bị challenge hơn, đúng không? Challenge hơn bằng những cái câu đấy so với những cái bạn mà chưa từng có trải nghiệm ở Mỹ. Tuy nhiên thì không phải là nó sẽ là cái mà cản trở mình nếu mà mình có thể nhấn mạnh được hơn. Là anh nghĩ nó cũng là cái cơ hội ấy, đúng không? Để mình nhấn mạnh hơn về cái động lực của mình, làm sao mà đã trải qua cái đấy rồi mà mình vẫn muốn đi học tiếp, đúng không? Ok, đấy, mọi người ăn nhiều vào. Rồi, mọi người bây giờ sau keep going on. Rồi. Thế thì thế em nghĩ là những cái câu hỏi của ban giám khảo ấy, nó có quá là xa so với những cái gì mà em cần phải thể hiện như ở trong personal statement hoặc là study objective không? Không, em nghĩ là những cái câu hỏi đấy là để hiểu về cái người viết những cái essay đấy hơn, bởi vì là trước khi họ gặp mình trực tiếp thì họ là đọc essay của mình, và chắc là trong essay của mình nó phải có một cái gì đấy mà họ bảo kiểu I want to know more. Thế thì nhưng mà họ không bao giờ em không nghĩ là trong trải nghiệm của em thì là các panelist không hỏi xoáy, không hỏi khó, không hỏi kiểu những cái mà kiểu mình phải như trong phim là mình phải tear up, rồi là mình kiểu phải really kiểu review oneself ấy. Mà đây thực sự là
Nó như là kiểu thế nào nhỉ? Nếu mà bảo là nó hơi giống kiểu dating online ấy, thì nó như kiểu là đọc cái bio. Check ba đúng không? Đó, kiểu đấy, đọc bio kiểu Check ba interesting, đúng. xong rồi gặp in person thì là để tìm hiểu thêm về những cái hobby đấy thôi. Chứ thực sự là mình chỉ cần đọc lại cái essay của mình và để mình rediscover oneself qua cái essay đấy, xong rồi mình phỏng vấn thôi, chứ không vấn đề gì. Cái mà anh gặp ấy khi mà anh hỗ trợ một số bạn mock interview cũng là cái việc mà các bạn khi mà các bạn viết trong hồ sơ một kiểu ấy, ví dụ mình nhìn được cái hồ sơ các bạn, mình đọc hồ sơ các bạn, mình thấy là các bạn viết ra rất là hay, rất là logic, nhưng là những cái mọi thứ các bạn ấy thể hiện thì đều rất là connect với nhau. Nhưng mà đến khi mà các bạn interview ấy, thì tất nhiên là ví dụ một số cái vấn đề các bạn không thể hiện cái đấy, và khi mà các bạn trình bày thì mọi thứ nó rất là rời rạc, hoặc là nó nghĩa là nó sẽ không liên kết được với cái mục đích hoặc là cái động lực các bạn đi ấy, khiến cho cái câu chuyện nó trở nên bị hơi nghi ngờ, nó bị yếu. Thì thông thường là anh cũng bảo các bạn là mình phải đọc rất là kỹ cái study objective và cái personal statement của mình, bởi vì là có khi là cái thời gian từ lúc nộp hồ sơ mà đến lúc mà có kết quả là mấy tháng rồi, mà mình đâu biết là mình đâu nhớ là mình Viết cái gì, là viết chi tiết cái gì đâu, đúng không? Thì cái việc là quay lại cái chi tiết đấy là cực kỳ quan trọng. Đúng rồi, bởi vì là cái hồi mà sau khi em biết tin ấy, xong một tuần sau mới bắt đầu đọc lại essay của em, và em kiểu ai viết cái này đấy? Ai viết cái này đấy? Mình kiểu tại sao mình lại có thể viết được những cái này ấy? Mình kiểu tại sao tự dưng essay của mình có 2 câu hỏi, I had 2 research question and 3 hypothesis. Mình kiểu bây giờ bảo mình viết chắc mình chỉ kiểu viết được half cái research question của mình thôi ấy. Vì thực ra khi mà kiểu mình viết essay thì em nghĩ là khi mình viết là mình inner zone. Thế là mình cứ pap mình viết, mình nộp. Mà sau đấy là kiểu vì inner zone rồi, lúc nào xong rồi là mình quên luôn. Nên là phải đọc lại. Thực sự là không có gì là better guide, em nghĩ thế, cho mình khi interview là những cái essay mình tự viết. Ok. Thế thì em nghĩ là cái hội đồng ban giám khảo ấy, họ muốn nhìn thấy gì nhất ở ứng viên trong cái phỏng vấn? Em nghĩ là họ sẽ muốn nhìn thấy đấy là sincerity, cái sự kiểu, và cái sự, em không biết tiếng Việt sincerity là gì, cứ cái kiểu cái sự chân thành. Bởi vì thực sự là kiểu at the end of the day ấy, là học bổng Fulbright là học bổng là cultural exchange, và nó có một cái yếu tố nữa là give back to the community. Thì thì đúng là những cái việc mình học không ai cản mình học cả, ai cũng khuyến khích mình học thôi. Nhưng mà khi mình học xong thì mình sẽ áp dụng được cái đấy về cho đất nước của mình là như thế nào. Thì em đấy là một trong những cái giá trị mà Fulbright lúc nào cũng nhắm tới. Em cũng không thì em nghĩ là Fulbright mình thì tất cả mọi người đi thì đều có mong muốn là cống hiến thôi, lại rồi là hỗ trợ kiểu đồng bào mình thôi. One way tức là sẽ có rất là nhiều cách thể hiện, thì cũng không hẳn là phải làm những cái dự án rất là to lớn, phải làm trong nhà nước rồi, nhưng mà mỗi người sẽ có cách thể hiện khác nhau. Và nhưng mà khi mà mình phỏng vấn là người ta sẽ phải cảm nhận được là bạn ấy có, đúng là việc học là một chuyện, nhưng mà bạn ấy có cái goal là hỗ trợ, lúc về thì mình sẽ làm cái này cái kia. Thì và sự sincerity này, và cái thứ hai là consistency, nhưng mà lúc nãy anh bảo về cái mock interview ấy, đấy là cái khi mà mình thể hiện qua giấy và khi mình nói thì nó phải match, ít nhất là nó không quá khác biệt. Bởi vì thực sự là mình không thể nào mà muốn là 50-50 bằng nhau được, bởi vì thực sự là trong phỏng vấn nó có nhiều yếu tố làm cho mình kiểu bị run, bị quên. Chứ ngồi viết essay thì cứ tạch viết, xong rồi sai thì xóa thôi. Interview nó khác, interview là nó có nhiều yếu tố khác, nhưng mà ít nhất là nó có thể là nó không consistency về cái thể hiện, nhưng mà nó phải có consistency về cái ý của mình, về những cái ý mà mình muốn nói. Okay. Bởi vì là nhiều khi họ nghĩ là viết tốt thế mà sao nói dở thế, thì tự dưng sẽ có một cái nghi ngờ là không hiểu là có nhờ ai viết hộ essay không. Thì như thế thì có thể là đấy không phải là sự thật, đấy là không ai nhờ viết hộ essay cả. Nhưng mà tự dưng chỉ cần có một người tự dưng hơi nghĩ như thế thôi thì nó cũng sẽ có thể là rất là một bất lợi. Bây giờ mình sẽ chuyển, mình để thay đổi không khí thì mình sẽ chơi một cái trò chơi ngắn. Mình sẽ trò chơi ngắn để tên trò này là chơi yes or short. Thì bây giờ mình sẽ có đồ uống. Đây là đồ uống Non-alcoholic. Mình sẽ không uống đồ uống có cồn nha. Thì bây giờ cái trò em biết trò Have I Ever không? Đó. Thì bây giờ anh sẽ đọc một số các mệnh đề. Thì cả hai đứa mình đều đã đi phỏng vấn rồi, đúng không? Chúng ta ra phỏng vấn này rồi. Thì đứa nào nếu cái đây là trải nghiệm mà yes thì sẽ không phải uống. Nhưng mà nếu mà trải nghiệm là no, nghĩa là em không có trải nghiệm này thì em sẽ phải sẽ phải uống. Em không là no thì phải uống. Ok chưa? Yes thì là không phải uống, no thì sẽ phải uống. Yes là không phải uống, no thì phải uống. Yes là thắng, được chưa?
Ok ok. Ok. Rồi, Đừng uống vội, hỏi đã. rất thích uống quá. Rồi, câu đầu tiên. Tôi đã đi phỏng vấn mà không chuẩn bị gì. Yes or no? No. No thì uống đi. À, Ừ. Hiểu chưa? hiểu rồi, sorry. Rồi, nghĩa là cả hai đứa, nghĩa là cái việc sẽ chuẩn bị là bắt buộc đúng không? Không thể nào đi phỏng vấn mà mình đi vào trận chiến mình không mang. Đúng rồi, nó không thể tay không bắt giặc được ấy. Rồi, ok, hiểu chưa? Ok. Dạ. Câu số 2. Ừ. Tôi đã mất bình tĩnh và lắp bắp khi bắt đầu phỏng vấn. Ôi rồi ôi. À không. Là em yes đúng không? Yes. Yes. Yes thì không uống. Anh là no. Wow. Mình Rồi, đôi lúc sai là yes. em thấy người ta cười tươi quá em sợ. Mặc dù lúc em biết là lúc trước em bảo là tạo ra không khí rất thoải mái, nhưng mà in the back of my mind là không có gì thoải mái cả khi mình bước vào đấy. Nhưng mà in hindsight là có thoải mái, nhưng mà kiểu anh cứ tưởng tượng là mình bước vào với phòng mà kiểu toàn người lạ xong kìa. Hello em. Yeah, sure. Xong mình kiểu my guys cái gì đấy. Ok, hiểu. Anh thì là cái hồi đấy anh có chia sẻ trong một cái video khác rồi thì những cái câu hỏi ban đầu ấy, mấy cái câu hỏi ban đầu thì anh cũng lường trước rồi, anh chuẩn bị rất là kỹ. Là nếu những cái câu đấy thì anh nói rất là ok. Những cái câu nên là cái nó tạo ra một cái mood ấy, mình không bị quá là băn ấy. Ok, câu 3. Tôi đã học thuộc lòng nguyên một số câu trả lời. Yes or no? No. Yes. No thì uống. Mình có học thuộc không nhỉ? Học. Học thuộc là một cái em nghĩ là không nên. Vì khi mà mình tự dưng, bởi vì thứ nhất mình chả biết là sẽ hỏi câu nào, học thuộc làm gì, mất thời gian. Thứ hai nhỡ đâu hỏi đúng câu mình học thuộc xong mình đang trả lời xong mình quên mất. Thì lúc đấy mình sẽ rất là bị cuống vì mình sẽ không prepare được. Cái này nó không phải là phản đối những cái bạn học thuộc, bởi vì là có những người có cái style khác ấy. Nhưng mà đấy thì nó sẽ có liên quan đến cái việc là cái bạn thể hiện cái việc học thuộc đấy như nào nữa, đúng không? Bởi vì khi mà bạn học thuộc thì bạn chân chu quá, nhưng cái câu sau mà bạn lại lắp bắp ấy thì người ta biết ngay là bạn để học thuộc ấy, thì lúc đấy nó cũng sẽ tạo ra một cái ấn tượng về cái giống như cái từ mà em bảo cái bữa trước ấy là cái sự chân thật ấy. Nghe nó không thật lắm. Đó thì là một cái cần suy nghĩ. Rồi, tôi đã tranh luận gay gắt với ban giám khảo. Yes không? Yes. Thế đấy thì hỏi cái câu challenge đấy em cũng in hindsight là em cũng hơi tức. Nên là em cũng kiểu nói hơi lớn một tí. Okay. Mà có thể đấy là em cảm nhận thế nha, không biết các panelist có cảm nhận thế không, nhưng em có cảm giác lúc đấy em nếu mà nói chung là cũng hơi phản ứng hơi gắt. Ok. Next. Tôi đã trả lời câu hỏi mà sau đó mới thấy nó lộn xộn và thiếu logic. Nghĩa là trả lời xong nhá. Mình mới thấy là what did I just say? Yes or no? No. No. Yes. Anh kể đi. Thì anh nghĩ là những cái câu về sau ấy, có những cái câu mà nó sẽ hơi khó một chút. Ví dụ anh có một cái câu nó liên quan đến cái ngành ấy, khi mà mình kết nối về cái công việc của mình và cái ngành lớn hơn. Thì khi mà mình có xu hướng khi mà mình nói đến cái lớn hơn ấy, thì mình hay nói nhiều thứ, nhưng mà mình nói rất là từ lơ tà la. Nó có thể là mình đam mê, rồi đấy thì anh nghĩ là anh cũng rất là passionate về cái topic mà anh muốn làm ấy. Anh kể nhiều ấy, nó nhiều khi nó sao là kể lẻ. Thì đến khi là back là cái point là connect to cái việc là tại sao mà mình phải đi ấy, thì mình cứ đi xa mãi thì mình mới back lại cái point của mình đó. Nhưng mà may nhá, hồi đấy nhá là anh bị hỏi cái câu đấy sớm nên là mọi người ban giám khảo không ngắt. Thế thì anh biết là năm nay là kiểu phỏng vấn có khoảng 30 phút đấy. Thế Vì là cũng sợ các bạn sẽ sợ ngắt. Bọn mình 45 phút đúng không? Yeah. Thế là cũng ngắn hơn nhỉ? Năm nay có vẻ là khá là pack. Cho chị Rồi. xin mình đẹp. Câu tiếp theo. Tôi đã bị hỏi về trường học mình định apply mà chưa chuẩn bị một tí nào. Em không bị hỏi. Anh bị hỏi, nhưng anh chuẩn bị rồi. Thì cái này thì nó cũng sẽ liên quan đến cái việc là các bạn nào mà chọn ngành ấy, thì các bạn cũng nên tìm hiểu một số cái liên quan đến cái trường mà các bạn apply nữa. Tại vì là nếu mà người ta hỏi đến mà bạn bảo là ôi tôi cũng chưa biết đỗ thì tôi đi tìm hiểu, thì nó tất nhiên là cũng không có ảnh hưởng gì, nhưng mà ý là nó sẽ thể hiện cái việc là có thể là bạn chưa thực sự chuẩn bị tốt ấy cho cái việc là tôi muốn đi học như thế nào ấy. Rồi, câu tiếp hỏi theo. câu đấy cũng ấy đấy, cũng là một cái test là mình có điền hồ sơ ấy không, có tìm hiểu không, hay là chỉ là kiểu tôi chọn trường này vì nó number one ấy. Tôi đã trả lời câu hỏi một cách rất là cliché. Cliché là như thế nào? Cliché là kiểu rất là lập khuôn. Ví dụ như là em tại sao em lại chọn Mỹ? Tại vì đây là một cái đất nước có giáo dục rất là tiên tiến nên em muốn đi. Biết thế nào? No, vì thực ra em không bị hỏi những câu như thế. Có thể. Ví dụ khi mà em bị hỏi câu
Tại sao lại chọn nước Mỹ thì em trả lời như này? Mà em nghĩ là không sẽ. Khó thế. Bởi vì thực Ví sự dụ là ví dụ thôi. để xem nào. Em thì có thể em sẽ trả lời là vì tôi đã quen với cái môi trường, với cái văn hóa của Mỹ, và khi tôi quay lại thì tôi sẽ không mất thời gian hòa nhập với cộng đồng, với môi trường mới, mà tôi sẽ có thể ngay lập tức là engage với community của mình, với môi trường, với trường học, và sẽ có thêm thời gian để thúc đẩy các hoạt động kết nối văn hóa giữa hai nước. Trời. Như vậy thì theo anh hiểu là, Tự dưng là khi mà mình này. trả lời câu hỏi đấy thì mình nghĩ là mình nên connect về cái trải nghiệm và cái knowledge của mình, đúng không? Về cái đấy hơn là nói về một cái quá vĩ mô, đúng không? Cái quá là sao Đúng rồi, em nghĩ là mình cứ stick with what we know about ourselves thôi. Chẳng như là của em là về kinh nghiệm này, đã từng sống ở Mỹ, nhưng mà có thể với người khác thì bảo là thực sự là cái câu là Mỹ là nó có một cái nền giáo dục tiên tiến, nó là một cái statement rất là đúng. Thế nên thực ra em nghĩ là nói câu đấy thì nó không sai. Nhưng mà mình có thể là Mỹ nó chẳng như là mình, chẳng như anh là anh học trường Vanderbilt. Em bảo là tôi muốn học về ngành community, nhưng mà trong các trường mà tôi tìm hiểu thì tôi thấy Vanderbilt là một trường nó rất là phù hợp với cái mục đích của tôi. Mà Vanderbilt ở Mỹ thì đấy cũng là một trong lý do mà tôi chọn Mỹ, các thứ. Hoặc là về lịch sử của về cái community mà anh muốn serve ở Mỹ thì lịch sử của nó ra sao, thì và anh muốn là kiểu mình có thể học được từ lịch sử thì mình cũng có thể học và mình áp dụng được những cái tốt và những cái không tốt, không phải áp dụng những cái tốt và không áp dụng những cái không tốt khi mà mình quay về. Em nghĩ là kiểu như là all roads lead back to Rome ấy. Biết cái gì mà mình hiểu rõ nhất về bản thân thì mình cứ thế mình trả lời, không cần phải bảo là xa xưa, nhưng mà cũng đừng trả lời những câu nó ngớ ngẩn là tôi muốn đi học ở Mỹ và tôi rất thích xem phim hành động của Mỹ. Ok, đừng trả lời. Cái này has story. Đấy, nó chả như là tôi thích ở New York bởi vì là tự dưng tôi muốn xem là người ta quay phim hành động ở New York như thế nào thì đừng. Nhớ là movie director rồi sao? Đừng được too honest. Nếu mà là movie director thì em nghĩ là cũng ok, nhưng mà kiểu sincere mà don't be too honest. Người ta thành nó thành kiểu một câu chuyện vui khi mà phỏng vấn thôi. Nhưng mà cũng không biết rồi đấy. Thế câu cuối đi. Tôi đang nghĩ chết rồi, mình chưa chắc rồi ngay sau khi bước ra khỏi phòng. Yes, trời ơi, thậm chí còn khóc, vừa khóc vừa nhắn tin cho mọi người từ gia đình tới bạn bè đồng nghiệp là trả lời phỏng vấn như nào. Và ngay sau đấy là book một cuộc đi xem bói. Ngay lập tức là kiểu mấy tiếng sau đó ngồi trước màn hình kiểu xe bói. Xong bà bói có bảo là đúng không? Thì bà bói bảo là thôi thì xe cái đấy thì cũng lâu rồi, nhưng bạn đấy trẻ hơn em. Nhưng bạn bảo thôi thì chị cố hết sức rồi, nhưng mà em nhớ là mấy lần trước em xe cho chị là thế nào năm nay chị cũng đi. Mình bảo cảm ơn em. Wow. Thế tức em cũng có đứa bạn nó kiểu thằng nào cũng đi à, thế thì đỗ rồi. kiểu mấy tháng sau mới có kết quả ấy. Ok. Rồi, thế bây giờ mình đến phần cuối đi. Phần cuối nó sẽ liên quan đến một số cái tips mà chúng mình có thể muốn chia sẻ với các bạn mà sắp cho phỏng vấn. Thì ví dụ như là như anh chia sẻ mình lúc nãy thì là năm nay ấy, mỗi bạn như chỉ có mỗi 30 phút để phỏng vấn thôi. Thì một trong những cái nỗi sợ mà các bạn có thể gặp phải là việc là ôi tôi có mỗi 30 phút thì làm sao mà tôi thể hiện tất cả những cái thứ mà tôi muốn thể hiện, đúng không? Trong thời gian ngắn như vậy. Và nhớ mà tôi nói dài quá ban tổ chức, tôi có nên nói dài quá ngay từ đầu hay không? Có sợ ban tổ chức ngắt không? Và nếu tôi không nói dài quá nhớ người ta không hỏi lại thì sao, đúng không? Nhưng nỗi sợ đấy. Thì ví dụ theo em thì người ta làm như thế nào, các bạn nên làm như thế nào để có thể manage được trong 30 phút để các bạn có thể thể hiện tốt nhất bản thân mình? Em nghĩ là nói dài quá thì không nên, nhưng mà cũng không nên nói ngắn quá, vì cái nói ngắn quá nó sẽ tạo ra một cảm giác là cụt ý. Là kiểu mình nói xong người ta chẳng biết là người ta phải hỏi mình cái gì tiếp theo. Thế thì em lúc này cũng cái này là áp dụng tương đối thôi chứ không phải nhất thiết là phải áp dụng, mà hay là nhất thiết phải cố gắng áp dụng, mà lại lúc nào em cũng có một cái system đó là PEE. Đầu tiên là point, ý chính của mình là cái gì. Thứ hai là evidence, ví dụ. Thứ ba là explanation. Explanation nó hơi na ná với cái point một tí, nhưng mà explanation là nó build up. Nó như là một cái tổng hợp từ point và evidence, xong nó build up. Chẳng như là tôi thích ăn gà. Một lần tôi ăn ở cửa hàng gà Hàn Quốc, nó rất là ngon. Cho nên vì thế mà tôi nghĩ là gà Hàn Quốc rất là ngon, và nó giúp tôi biết là có nhiều cách nấu gà khác nhau, kiểu đấy. Point, evidence và explanation. Hay quá. Đấy, có thêm một tool cho các bạn. Anh cũng có chia sẻ với các bạn tí là theo quan sát của anh ấy,
theo có vẻ quan sát của anh từ cái lần phỏng vấn ấy, thì ví dụ cái thời gian đầu ấy, thì ban giám khảo tất nhiên là anh nghĩ là họ sẽ có cái timing nhất định cho từng câu, đúng không? Nhưng mà những cái câu đầu, cái thời gian đầu ấy, thì thường là họ sẽ cho mình nhiều thời gian hơn là sau, đúng không? Thì ví dụ nếu mà thời gian đầu mà mình có thể cố gắng nhét được những cái thông tin mà mình muốn thể hiện nhất, kiểu highlight ấy. Anh bao giờ bảo là mọi người là có highlight thông tin nào mà muốn nhét vào nhất trong cái cuộc phỏng vấn này, thì mọi người phải cố gắng nhét vào trong những cái câu đầu tiên nhất. Vì về càng về sau thì khi mà các cái câu hỏi còn lại càng nhiều ấy, thì mình sẽ bị cắt nhiều, đúng không? Mình sẽ liên tục nhắc là ok bạn next question, quick question, như vậy sẽ khó khăn hơn, đúng không? Thì có thể là căn những cái highlight point đấy vào trong để làm sao sắp đặt những cái trả lời của mình. Đấy. Đúng không? Thế tiếp, thế ví dụ nếu mà trong trường hợp đây, cái này rất hay xảy ra, nhưng mà tự nhiên đang bị hỏi một câu hỏi khó mà bí không trả lời được thì phải làm nào? Đang bí à? Nhưng tự nhiên bị hỏi câu đấy xong bị sốc quá, mình chưa nghĩ ra được trong ngay lập tức, đúng không? Thì mình nên làm nào? Khó nhở, mình em chưa rơi vào trường hợp đấy. Bây giờ nghĩ đi thử xem. Thì bây giờ anh hỏi em câu đấy em đang phải nghĩ này. Nhưng mà thực sự là phản ứng đầu tiên của em ấy là mình bảo mình thật thà, bảo là can we come back to this question. Tức là mình sẽ trả lời nhưng mà mình chưa biết trả lời như nào, và mình cứ bảo để hỏi cái câu cắt đi, sau đấy sẽ có một lúc nào đấy mình sẽ come back. Tức là mình không từ chối là mình không trả lời, nhưng mà mình cũng phải signal với họ là cái câu này có thể nó hơi challenging với tôi một chút, nhưng mà tôi cần thời gian suy nghĩ thêm. Nhưng mà để không tốn thời gian mọi người thì cứ hỏi những câu tiếp theo đi, hoặc là mình nói như thế thì có thể họ sẽ rephrase lại cái câu hỏi. Nó sẽ có một cách, họ sẽ có một cách rephrase lại một câu hỏi nào đấy, nó vẫn thể hiện được cái ý mà họ muốn hỏi mình, nhưng mà nó sẽ ít challenging hơn. Em nghĩ thế, em chưa rơi vào một trường hợp nào như thế, nhưng mà em nghĩ là có thể dùng cái động tác đấy. Nó giống như là hỏi một câu nghiên cứu về, mình bảo mình muốn nghiên cứu này, xong có một người hỏi về một cái khía cạnh trong cái mảng nghiên cứu mà mình không biết, thì mình cũng hoàn toàn có thể là bảo là kiểu như là đây là một cái mà tôi chưa tìm hiểu sâu, cho nên là có gì thì tôi sẽ nếu được thì tôi sẽ nghiên cứu thêm và sẽ trả lời các bạn sau qua một hình thức nào đấy. Thì em nghĩ là mình hoàn toàn có thể sử dụng là có thể comeback được không. Thì em nghĩ là không ai trừ điểm mình về cái đấy. Thế thì ví dụ nhé, anh nghĩ là một trong những cái câu mà các bạn sẽ kiểu sợ nhất là mấy cái câu kiểu như là tại sao Fulbright chọn bạn mà không phải chọn người khác, đúng không? Nghĩa là ý là anh nghĩ là cảm giác là thường là sẽ có khả năng cao là sẽ phải hỏi câu đấy, xong rồi và sẽ đi hỏi câu đấy, và nếu mà trong cái câu trường hợp đấy thì mình cũng tự nhiên hơi khó khăn trong cái việc là nghĩ về cái việc sự khác biệt của mình với người khác ấy. Thì ví dụ nếu mà em bị đặt ở trong tình trạng đấy thì em nghĩ là làm sao để mình thể hiện được sự phù hợp của mình với Fulbright, và trong những cái trường hợp đấy thì nó nên đặt những yếu tố nào trong này? Khó chưa? Khó chưa? Mai phỏng vấn sợ, hôm sau phỏng vấn sợ. Khóc ròng. Sợ chưa? Sợ chứ. Vô cùng khó tính đấy. Không, nhưng mà kiểu common sense mà nói ấy, thì em nghĩ không ai sẽ hỏi một người ta câu như thế. Anh bị hỏi à? Anh bị hỏi à? Vai. Vậy bây giờ ước gì có cho yes and no nhờ thứ mà. Anh hỏi nè. Wow, oh my god, thật đó? Yeah. Em thì nếu mà là em rơi vào trường hợp đấy thì tí nữa sẽ hỏi là anh xử lý tình huống đấy như nào. Nhưng mà nếu mà em rơi vào trường hợp đấy, mặc dù có thể cái câu mà em bị thấy hơi challenge, nó hơi na ná. Thực ra là nhưng mà thực ra là nó sẽ có nhiều cái cách hỏi câu đấy, đúng không? Nó sẽ hỏi là tại sao mà chọn bạn không chọn người khác, tại sao bạn không nhường cơ hội cho người khác, tại sao có những cái người cùng ngành của bạn đã được đi rồi, tại sao lại là phải lừa bạn đi, đó kiểu vậy. Như là nó sẽ đặt cho mình vào trong những thế là phải so sánh với một người hoặc là một nhóm người khác, có thể là cùng ngành với mình hoặc là khác ngành với mình, và các cái candidate khác đó. Em thì thực ra là em không thể nào mà kiểu em nghĩ là em sẽ, cái cách trả lời của em nó sẽ không phải là tôi tốt hơn những người khác, tôi giỏi hơn những người khác, mà bởi vì thực sự là mỗi một cái bối cảnh, mỗi một cái kiểu background các thứ của mỗi người nó rất là khác nhau, và mình không thể nào mình kiểu là nó không kiểu dập khuôn ấy. Thì em chắc là em sẽ trả lời theo hướng là thôi thì em cũng sẽ trả lời theo hướng đấy là mỗi người có một cái experience rất là khác nhau, còn cái việc judge là việc của panelist. Nếu mà mọi người thấy là Mai vẫn có một số điểm overall không tốt bằng những người khác thì Mai sẽ happily accept là ok, và đấy bởi vì Mai sẽ fully accept cái decision đấy. Nhưng mà việc mà nếu mà là em ấy thì có thể sẽ nói luôn là hỏi câu đấy đối với em lại trả lời rất là khó. Em cũng không biết cái trả lời như thế nào, nhưng mà em nghĩ là mỗi người có một cái background riêng, một cái rất là khác nhau, không thể nào mà đặt trên một bàn cân được, vì có giống nhau đâu mà so sánh. Cho nên là em sẽ không nói hẳn là em từ chối trả lời câu hỏi, nhưng mà em sẽ nói là
mỗi người đều có một cái comparative advantage thôi, cho nên là nhưng mà cái bottom down là bây giờ đây vẫn là một cuộc interview, cho nên là việc ai chọn ai thì đấy là quyết định của judge, và em sẽ fully accept cái quyết định của judge đấy, bởi vì có thể là em trả lời tốt hơn một số chỗ, nhưng mà có một số chỗ em không trả lời tốt bằng, và overall thì em lại không bằng, thì đấy là decision của judge thôi, chứ em không phản nàn gì cả. Nhưng mà so sánh như thế em thấy hơi cập khiễng. Thế là mình trả lời thẳng thì như thế, nhưng mà không biết là nếu mà hỏi thật thì phản ứng ra sao cho khóc luôn ý. Ở vị thế một người đã bị hỏi câu kiểu như này nhá, thì theo anh ấy, thì cái câu đấy nó thực ra nhá, to be honest là anh chuẩn bị câu hỏi đấy, anh đã chuẩn bị câu hỏi đấy rồi, và anh biết kiểu gì nó cũng sẽ bị hỏi và đi hỏi thật, và anh biết là thậm chí là cách hỏi câu đấy nó sẽ như nào cơ, vì anh thừa biết là trong cái ngành của anh á là có thể là sẽ bị so sánh với những người này. Đó. Thì anh nghĩ là đây sẽ là một cái câu để giúp mình, nếu mà mình chuẩn bị được thì là giúp mình mình stand out ấy, làm đẩy được cái mình lên. Thì với cái chiến lược của anh hồi đấy ấy, thì là cái việc là mình đây là cái cơ hội để mình nhắc đến cái ngành của mình, về cái bức tranh toàn cảnh của cái ngành của mình, và những cái người mà đang làm hoặc là những người đã từng được đi, họ đang đóng góp như thế nào trong cái bức tranh đấy, và mình đóng trong một bức tranh đấy theo cái hướng nào, cái tiếp cận của mình là gì, nó khác biệt như nào, và cái cách mình đang xây dựng thì nó phải đóng góp gì trong cái bức tranh lớn đấy cùng với những người kia. Thì từ đấy thì với anh thì là mình không đặt mình vào trong cái vị thế là ôi tôi đang đấu lại với những cái người kia trong cái đấy, là tôi đang có thể có cơ hội để có thể hỗ trợ và phối hợp cùng mình những cái người kia để tạo ra một cái impact lớn hơn. Đó. Xuất sắc. Áo nào được Fulbright. Xuất sắc. Trời, người ta chuẩn bị kỹ mà. Em hỏi câu đấy kiểu kiểu my friend, what is that question? Bây giờ mình đã đến gần cuối của cái buổi hôm nay rồi. Thì câu hỏi cuối nó sẽ là nếu mà em có 3 cái lời khuyên ngắn gọn cho các bạn sắp tới mà phải phỏng vấn Fulbright thì em có 3 lời nhắn nhủ gì? Em nghĩ thì chắc là cũng là một cái phim kiểu throughout mà em nói, đấy là thứ nhất là phải be sincere, tức là phải kiểu chân thực, chân thành, thể hiện đúng cái tôi của mình, kiểu in a honest way. Thứ hai là kiểu cũng phải consistent, không phải kiểu đừng để ra người ta, bởi vì một khi mà người ta thấy cái gap nào đấy người yếu, người ta xoáy vào chỗ đấy, mà xoáy càng sâu thì mình càng chết, cho nên phải be consistent, và consistent trong cả lời nói lẫn cái ý mà mình thể hiện, ý mình thể hiện khi interview và ý mình thể hiện cho cái bài essay. Thì em đấy là cái yếu tố rất là kiểu quan trọng. Và thứ ba là cũng đừng đặt quá nhiều áp lực vào bản thân, cứ enjoy đi. Thực sự thì mình nói là enjoy đi, nhưng mà em cũng biết là khi mà phỏng vấn thì cũng chả enjoy được đâu. Nhưng mà mình cũng cố gắng là thoải mái nhất có thể, bởi vì khi mà tâm lý mình thoải mái thì mình sẽ perform tốt hơn thôi. Mình sẽ không phải quá cân nhắc những gì mình nói, và mình sẽ nói một cách rất là tự nhiên. Thế thì đấy, có 3 cái đấy. Ok, hay quá. Ok, thế thì anh nghĩ là đây là cái kết thúc của cái buổi ngày hôm nay rồi. Rất là nhiều thông tin hữu ích, và hy vọng là sẽ cung cấp nhiều thông tin, nhiều cái insight thiết thực đối với những cái bạn mà đang chuẩn bị phỏng vấn học bổng Fulbright sắp tới, và cũng như những cái bạn nào mà có thể là apply những cái học bổng khác, khác nữa cũng sẽ gặp những cái khó khăn tương tự, thì có thể giúp đỡ cho các bạn. Ok, cảm ơn Mai đã tham gia hôm nay. Bây giờ chúng ta sẽ ăn nốt này. Mọi người nhớ đặt câu hỏi nhiều cho A to Z nhá. Mọi người tham gia A to Z nhiều nhá. Bye bye cả nhà.